Tên anh Nghĩa ơi, tên anh Nghĩa ơi, Cứu đi. Nghĩa ơi, có sao không Nghĩa? Nhanh đi. Máu ra nhiều quá. Anh Nghĩa bị thương nặng lắm. Máu ra nhiều quá. Giúp tôi đưa anh ấy lên xe. Ra lên anh Nghĩa ơi. Cẩn thận đó. Tôi nghe anh Dương. Anh có ở bên anh Nghĩa không? Tình hình của Vũ với Nghĩa giờ không hay lắm. Xe cảnh sát vừa quay lại đưa họ vô bệnh viện rồi. Ừ, tôi cảm ơn, tôi biết rồi. Nào ai hay ngày mai cuộc Đi nhanh đi mấy anh. khó đó. Anh Nghĩa, cố gắng đi anh. Tương lai mùa vây. Anh Nghĩa, Nghĩa cố gắng đi anh Nghĩa ơi. Tên anh Nghĩa ơi, cố gắng nha anh. Nhanh đi mấy anh ơi. Cậu ở lại với mấy anh em điều tra xung quanh đây, coi có hiện tượng gì khả nghi hay không. Đó, đi. Còn có ai. Ở đây nè anh. Kiểm tra hết toàn bộ khu vực này nha. Rõ. Và phía bên kia nữa. Alo. Dạ em Sơn đây. Anh đang ở đâu vậy? Đang trên đường đi Bình Phước. Có gì không? Anh Vũ bên tòa án đã nhận ra hung thủ tấn công chính là bị can trong vụ án mình đang điều tra. Anh về mà xác nhận đi. Được rồi, tôi sẽ về liền. Dạ. Dừng xe. Dạ. Anh có việc phải về ngay. Cậu đi lên đó, thực hiện kế hoạch theo dõi và tiếp cận cho bằng được. Dạ. Phải tuyệt đối bí mật. Dạ. Và rất có khả năng nó sẽ vượt biên giới. Như vậy sẽ rất khó khăn trong việc phá án. Anh sẽ xin chi viện ngay. Dạ rõ. Ừ. Rồi, lên luôn cán bộ. Rồi, chạy. Ngày 20 tháng 12, bị can đã làm gì? Cùng với ai? Dạ, ngày đó bị can ở nhà, không đi đâu hết. Thanh sắt mà có kích thước 50cm, gì đâu bị can có. Bị can sử dụng nó để làm gì? Dạ, đoạn sắt nào bị can không biết. Nhận ra rồi chứ? Dạ, bị can không biết ạ. Dấu vân tay lưu lại trên thanh sắt này và dấu vân tay của bị can trùng khớp với nhau. Bị can còn chối cãi nữa không? Dạ. Bây giờ thì khai đi.
Đồng bọn của bị can gồm có những ai? Dạ. Nếu thành khẩn nhận tội thì sẽ được khoan hồng. Nếu quanh co, pháp luật sẽ nghiêm khắc trừng trị. Dạ, bị can xin khai ạ. Ông thấy sao? Cậu đã từng giết ai chưa? Ông không tin tôi hả? Nhìn tướng cậu thì cũng có bản lĩnh đó. Nếu không hoàn thành, tôi sẽ trả lại tiền cho ông, không thiếu một cắc. Tôi không cần cậu trả tiền lại cho tôi. Điều tôi muốn là tôi không thích thằng này tồn tại nữa. Là người này. Nhớ kỹ cái tên đó, không được lầm lẫn với ai đó. Ông yên tâm đi. Dạ thưa cán bộ, trong một lần đang ngồi uống cà phê, ông Khương đến kêu tôi và Vinh đến tòa án huyện để tìm hiểu coi thẩm phán nào là người xử lưu động tại xã Xuân Phước. Khi biết chính xác là thẩm phán Nghĩa thì ông Khương kêu chúng tôi tìm cho ông ấy một tay viết mướn. Tôi và Vinh biết Hiệp nên mới giới thiệu cho ông Khương. Ông Khương yêu cầu chúng tôi là phải giết cho bằng được người có tên là Trần Trung Nghĩa. Ai là người lên kế hoạch giết thẩm phán Nghĩa? Ai là người trực tiếp thực hiện? Dạ, ông Khương là người lên kế hoạch. Tôi, Vinh và Hiệp là người trực tiếp thực hiện. Ngày hôm đó, tôi, Vinh và Hiệp có mặt tại địa điểm xét xử để biết chính xác Trần Trung Nghĩa là ai. Rồi Vinh và Hiệp đi đến đoạn đường vắng chờ sẵn. Khi buổi xét xử vừa xong, tôi điện thoại cho Vinh và Hiệp hành động. Dạ thưa cán bộ, nhiệm vụ của tôi chỉ có vậy. Con dao bấm bằng inox, vì sao bị can có? Bị can sử dụng nó để làm gì? Dạ, con dao đó là do ông Khương đưa cho tôi. Tôi sử dụng nó để giết thẩm phán Nghĩa. Tại sao bị can giết thẩm phán Nghĩa? Vì tôi cần tiền. Ông Khương thuê tôi giết với giá 40 triệu đồng. Tôi cần tiền nên tôi đã giết. Cần tiền tại sao không lao động để kiếm tiền? Pháp luật không cho phép bất cứ ai giết người để kiếm tiền. Bị can có hiểu không? Dạ, tôi biết mình có tội. Dẫn giải bị can về buồng giam, trích xuất bị can Nguyễn Văn Khương. Rõ. Tôi hận ông Tòa Nghĩa. Tôi căm thù ông Tòa Nghĩa vì ông đã cướp đất của tôi. Ông Tòa Nghĩa đã đem dùi cui, đem súng ống và cưỡng chế tôi để cướp đất của tôi. Cho nên tôi căm thù ông Tòa Nghĩa. Tôi phải giết để rửa hận. Người bị hại Trần Trung Nghĩa là người thực thi pháp luật. Việc người bị hại Trần Trung Nghĩa buộc bị cáo phải trả đất lại cho ông Nguyễn Đình Quý cũng là thực thi pháp luật, không phải là cướp đất. Tại sao bị cáo không nghĩ rằng chính bị cáo mới là người cướp đất của ông Quý? Tôi không cướp đất của ai hết. Chính ông Tòa Nghĩa là người cướp đất của tôi. Đó là suy nghĩ sai trái của bị cáo. Chính vì suy nghĩ sai trái đó, bị cáo đã hủy hoại cuộc sống của một con người. Không ai có quyền hủy hoại cuộc sống của một người khác, nhưng pháp luật thì có quyền tước đoạt cuộc sống của kẻ nào không còn nhân tính. Bị cáo là một con người nhưng không còn tính người, nên bị cáo không đáng để được sống. Vì sự nghiêm minh của pháp luật, vì sự trong lành của xã hội, cần phải loại bỏ vĩnh viễn bị cáo khỏi đời sống xã hội này. Tuyên bố các bị cáo Nguyễn Văn Khương, Trương Tấn Hiệp, Nguyễn Văn Vinh, Trần Văn Khải phạm tội giết người. Bị cáo Trương Tấn Hiệp, Nguyễn Văn Vinh phạm tội cố ý gây thương tích.
Xử phạt bị cáo Nguyễn Văn Khương tử hình. Bị cáo Trương Tấn Hiệp tử hình. Bị cáo Nguyễn Văn Vinh tù chung thân. Chị ơi, chị sao chị? Bị cáo Trần Văn Khải Chị 20 năm tù. Chị ơi, chết rồi. Chị ơi, chị. Chào. Chào. Chào Mời anh. ngồi. Chào anh. Mệt lắm hả anh? Anh không mệt, nhưng mà tức. Tức đến bây giờ vẫn còn tức. Khi trả lời thẩm vấn thì ngang ngược, y như là mình không hề có tội, thản nhiên tước đoạt mạng sống của người khác. Nhưng khi mạng sống của mình bị pháp luật lấy đi thì lại run rẩy, hoảng sợ. Những con người như vậy sống chỉ làm dơ bẩn xã hội. Nghĩa là ông hoàn toàn hài lòng với bản án mình đã tuyên? Không chỉ có tôi mà cả hội đồng xét xử đều nhất trí 100%. À, còn cậu thương binh này mau làm thủ tục, còn hưởng chế độ thương binh nữa chứ. Anh đừng gọi em là thương binh, mọi người cười em chết. Em mà là thương binh, chú Trung với chú Thành không cho em làm việc nữa là chết em á. Sao lại không cho làm việc? Tùy theo tình trạng sức khỏe mà bố trí công việc cho phù hợp. Chỉ sợ em không còn tha thiết với ngành tòa án này nữa thôi. Đây là nghề mà em đã chọn, đâu thể vì chuyện này mà em bỏ nghề được. Tốt. Anh chịu câu nói này của em đó. Mời anh. Mời mọi người uống nước. Mời anh. Nào ai hay ngày mai cuộc đời khó đoán, đường tương lai mù vây hai bờ cách chia. Nhiều đêm đen mình ta nhìn lại bao nhiêu ngày qua, còn chẳng niềm tin thiết tha. Cậu không tin là có linh hồn sao? Đời không như cuộc chơi gieo hạt xúc sắc, cùng chia Mình cũng không biết nhau nữa. buồn vui, ta còn có Gần đây ai mình thường hay suy nghĩ về cái chết, từ ngày qua. và mình nhớ tới câu nói Người hãy cho lòng thổi một nhúm tro ta bay khỏi lòng bàn tay. ngồi cho Chết là như vậy. phận số Nếu vậy, vội cái chết không có gì là đáng sợ. nào Đó là quan điểm của những người theo chủ nghĩa vô thần. thiên đường Đó là những người tin vào Đức Phật hay là Chúa Giêsu thì có cách nghĩ khác về cái chết. Nhưng dù là người nào, cứ sống sao cho tốt thì cái chết không có gì đáng sợ hết. Có lẽ cậu nói đúng. Mong manh bước chân hoài nghi, đành thôi trao về nhau chút tình khắc ghi, để lại dấu vết yêu thương mà nhớ.